Nó cũng ăn kiểu ốc đúng không chú? Ừ. Ốc sò ăn nhất. Trong kia cũng có dòng dọn bể có dâu, dòng này đã thấy trên mạng rồi nhưng không biết nó là gì. Long phi. Long phi. Long phi có dâu. Vâng. Đấy, con nó mắm như thế này. Vâng. Cháu toàn nhầm loại này với cái dọn bể vàng thường thường. Để quá. Đây là con dọn bể này, con dọn bể này, con dọn bể. Còn đứa của con đây này.